一直到天色将晚，看着落日云在比赛。我知道你还只有爱是生命而不败，我知道你被操纵还有夜晚的妖怪。我希望你有一点心不在焉的状态，看起来像不会把气色湿润的小孩。对我来说，我只能短信向你告白，希望却又不太爱，直到整个宇宙在为我焦虑时间混沌之中醒来，就像是黑暗过后的那种状态。深的全部都深深的收起，我总是突然的哭泣，想着那是我轨迹。Tôi nói, chỉ người chết mới thấy được sự kết thúc của chiến tranh của George Santayana. Nó ngụ ý rằng chiến tranh và xung đột là bản chất vĩnh cửu của nhân loại, nên chỉ có cái chết mới giúp con người thực sự thoát khỏi và thấy được sự kết thúc của nó.